안녕하세요. Xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ học bài 2 so cấp 1A. Vậy thì chúng ta bắt đầu nhé. Mục tiêu của chúng ta trong bài 2 là hiểu được những nội dung này. Thầy sẽ đọc cho các bạn nghe 2 lần. Các bạn hãy nghe kỹ nha. 화 씨는 어느 나라 사람이에요? 저는 베트남 사람이에요. 시우 씨는요? 저는 한국 사람입니다. 한국말 잘하네요. 감사합니다. 열심히 공부하고 있어요. 모르는 거 있으면 언제든지 물어봐요. 네, 고마워요. một lần nữa nhé. 화 씨는 어느 나라 사람이에요? 저는 베트남 사람이에요. 시우 씨는요? 저는 한국 사람입니다. 한국말 잘하네요. 감사합니다. 열심히 공부하고 있어요. 모르는 거 있으면 언제든지 물어봐요. 네, 고마워요. Đây là những nội dung chúng ta sẽ học trong bài 2. Từ vựng và cụm từ. Ngữ pháp. Các câu văn. Trước tiên, chúng ta sẽ học từ vựng và cụm từ nhé. Dưới đây là từ vựng và cụm từ. Si. Bạn anh chị tên hoặc dùng khi gọi ai đó. Ví dụ, tên ơi. 사람, người. 분, vị. 분 là cách gọi kính trọng khi nói về người. 나라, nước. Hàn Quốc, Trung Quốc, Việt Nam. 어느 나라, nước nào. Hàn Quốc, Việt Nam. 어느 나라 사람, người nước nào. 베트남, Việt Nam. 한국 hoặc 대한민국, Hàn Quốc. Người ta thường gọi là Hàn Quốc. Trung Quốc, Trung Quốc. 베트남 사람, người Việt Nam. 한국 사람, người Hàn Quốc. 중국 사람, người Trung Quốc. 베트남어 hoặc 베트남 말. 베트남어, 베트남 말. Tiếng Việt. Nghĩa là ngôn, ngữ, và mal nghĩa là lời, nói. Vì vậy, cả hai đều tương tự nhau. 한국어, 한국말. 한국어, 한국말. Tiếng Hàn. 중국어, 중국말. 중국어, 중국말. Tiếng Trung. Tiếp theo, chúng ta sẽ học về ngữ pháp. Trong bài 2, có 2 ngữ pháp mà các bạn sẽ học. Số 1, 입니다. Số 2,
yo. Số 1. 입니다. Giống như ieo hoặc 예요. Dạng nguyên gốc của 입니다 cũng là 이다. 입니다 cũng là dạng biến đổi của 이다. Và trong bài 1, chúng ta đã học về 이다 và cả về thả. Tùy thuộc vào từ phụ kiện nào được thêm vào vị trí này, ý nghĩa của câu văn có thể thay đổi. Câu có thể là câu tròn thuộc hoặc câu nghi vấn, câu hỏi, và mức độ lịch sử cũng sẽ khác. Ví dụ, 이, 다, 이, 에요, 이, 에요, 이, 어요, 이, 어요, 이, 비읍니다, 입니다, 입니다, 이, 비읍니까, 입니까, 입니까, vân vân. Ngữ pháp mà chúng ta sẽ học hôm nay là 입니다. 좀 입니다, 비읍니다 là từ phụ kiện kết thúc câu được sử dụng khi giải thích điều gì đó. Và nó truyền đạt ý nghĩa lịch sự và trang trọng đến đối phương. Chúng ta có thể sử dụng nó trong các tình huống mang tính trang trọng như ở công ty, trong các buổi thuyết trình, phỏng vấn, vân vân. Tuy nhiên, cũng có rất nhiều người Hàn Quốc sử dụng nó trong cuộc sống hàng ngày. Tôi là Kim Su-jin. 저는 김수진. Chúng ta muốn nói lịch sự và thân mật. 저는 김수진이에요. 저는 김수진이에요. Chúng ta muốn nói lịch sự và trang trọng. 저는 김수진입니다. 저는 김수진입니다. Trong cuộc sống hàng ngày, khi nói chuyện, các bạn có thể lựa chọn cách nói tùy theo tính cách của mình. Chúng ta hãy đọc thử nha. 저는 김수진이에요. 저는 김수진입니다. Tên tôi là 이선호. 제 이름은 이선호. Chúng ta muốn nói lịch sự và thân mật. 제 이름은 이선호예요. 제 이름은 이선호예요. Chúng ta muốn nói lịch sự và trang trọng. 제 이름은 이선호입니다. 제 이름은 이선호입니다. Trong cuộc sống hàng ngày, khi nói chuyện, các bạn có thể lựa chọn cách nói tùy theo tính cách của mình. Chúng ta hãy đọc thử nha. 제 이름은 이선호예요. 제 이름은 이선호입니다. Tôi là người Hàn Quốc. 저는 한국 사람. Chúng ta muốn nói lịch sự và thân mật. 저는 한국 사람이에요. 저는 한국 사람이에요. Chúng ta muốn nói lịch sự và trang trọng. 저는 한국 사람입니다. 저는 한국 사람입니다. Trong cuộc sống hàng ngày, khi nói chuyện, các bạn có thể lựa chọn cách nói tùy theo tính cách của mình.
Chúng ta hãy đọc thử nha. 저는 한국 사람이에요. 저는 한국 사람입니다. Tôi là người Việt Nam. 저는 베트남 사람. Nếu chúng ta muốn nói lịch sự và thân mật thì nói như thế nào? 저는 베트남 사람이에요. 저는 베트남 사람이에요. Nếu chúng ta muốn nói lịch sự và trang trọng thì nói như thế nào? 저는 베트남 사람입니다. 저는 베트남 사람입니다. Chúng ta hãy đọc thử nha. 저는 베트남 사람이에요. 저는 베트남 사람입니다. Số 2. Yo. Yo có hai nghĩa. Nghĩa đầu tiên của yo là từ được sử dụng để kính trọng người nghe. Cho nên yo truyền đạt ý nghĩa lịch sự và thân mật với đối phương. Chúng ta có thể sử dụng yo trong các tình huống mang tính không trang trọng. Vì vậy, người Hàn Quốc sử dụng yo rất nhiều trong cuộc sống hàng ngày. Yo thể hiện sự tôn trọng đối phương. Nếu không có yo thì câu sẽ trở thành lối nói trống không luôn. Trong bài 1, chúng ta đã học câu này. 만나서 반가워요. 만나서 반가워요. Rất vui được gặp bạn, anh chị. Trong câu này, yo là từ được sử dụng để kính trọng người nghe, truyền đạt cảm giác lịch sự và thân mật như chúng ta đã học. Nếu bổ yo thì 만나서 반가워. 만나서 반가워. Rất vui được gặp bạn, em, cháu, con. Câu này trở thành lối nói trống không. Cách nói này có thể được sử dụng khi hai bạn tuổi nói chuyện thoải mái ngay từ lần đầu gặp mặt, hoặc khi người lớn tuổi nói với người nhỏ tuổi. 고마워요. 고마워요. Cảm ơn bạn anh chị. Trong câu này cũng có yo. Nếu bổ yo thì 고마워. 고마워. Cảm ơn bạn, em, cháu, con. Câu này trở thành lối nói trống không. Nghĩa thứ hai của yo tương tự với nghĩa đầu tiên. Nhưng yo là từ phụ kiện có thể gắn một cách linh hoạt, một cách tự do hơn. Vì yo được sử dụng khi kính trọng người nghe, nên yo truyền đạt ý nghĩa lịch sự và thân mật với đối phương. Chúng ta có thể sử dụng yo trong các tình huống mang tính không trang trọng. Thêm yo thì các bạn có thể kết thúc câu, nhưng cũng có thể gắn yo khá tự do vào chỗ nào các bạn muốn. Và khi muốn hỏi lại hoặc rút gọn câu, các bạn có thể thêm yo vào. Trong bài này, chúng ta sẽ học về cách sử dụng yo khi muốn hỏi lại hoặc rút gọn câu. Siêu nói. Bạn Hoa là người nước nào? Hoa nói, tôi là người Việt Nam. Còn bạn Siêu là người nước nào? Phần này và phần này bị trùng lặp. Để tránh trùng lặp, chúng ta có thể rút gọn câu. Các bạn nói như thế nào? Còn bạn Siêu thì sao? Còn bạn Siêu thì 시우 씨는 sao? 요? 시우 씨는요? Mặc dù đã lược bổ một phần của câu,
Nhưng nếu chúng ta vẫn hiểu được nội dung đầy đủ thì có thể gắn vô vào sau phần nội dung chính để truyền đạt ý nghĩa của toàn bộ câu. 시우 씨는요? Cuối cùng, chúng ta sẽ học về các câu văn 은 hoặc 는 어느 나라 사람이에요? 은 hoặc 는 어느 나라 사람이에요? Bạn anh chị tên là người nước nào? 은 hoặc 는 어느 나라 사람이에요? 은 hoặc 는 어느 나라 분이세요? 은 hoặc 는 어느 나라 분이세요? Bạn anh chị tên là người nước nào hoặc người nước nào ạ? Bún là từ dùng để gọi tôn trọng một người, có nghĩa tương đương trong tiếng Việt là vị. 이세요 là cách nói kính trọng, tức là kính ngữ của 이예요. Nó thể hiện lịch sự hơn. Nếu muốn gọi đối phương một cách tôn trọng thì các bạn có thể nói như thế này. 은 hoặc 는 어느 나라 분이세요? 한국어 hoặc 한국말 잘하네요. 한국어 hoặc 한국말 잘하네요. Bạn anh chị giỏi tiếng Hàn quá. 한국어 hoặc 한국말 잘하네요. 한국어 hoặc 한국말 잘하시네요. 한국어 hoặc 한국말 잘하시네요. Bạn anh chị giỏi tiếng Hàn quá. Giỏi tiếng Hàn quá à? 잘하시네요 là cách nói kính trọng, tức là kính ngữ của 잘하네요. Nó thể hiện lịch sự hơn. 한국어 hoặc 한국말 잘하시네요. 감사합니다. 감사합니다. Cảm ơn bạn anh chị. Cảm ơn bạn anh chị ạ. 비읍니다 là từ phụ kiện kết thúc câu. Nó truyền đạt cảm giác lịch sự và trang trọng. 감사합니다. 고맙습니다. 고맙습니다. Cảm ơn bạn anh chị. Cảm ơn bạn anh chị ạ. 비읍니다 là từ phụ kiện kết thúc câu. Nó truyền đạt cảm giác lịch sự và trang trọng. 고맙습니다. 감사해요. 감사해요. Cảm ơn bạn anh chị. Dỗ là từ được sử dụng để kính trọng người nghe. Nó truyền đạt cảm giác lịch sự và thân mật. 감사해요. 고마워요. 고마워요. Cảm ơn bạn anh chị. Dỗ là từ được sử dụng để kính trọng người nghe. Nó truyền đạt cảm giác lịch sự và thân mật. 고마워요. 감사합니다 và 고맙습니다. Cảm ơn bạn anh chị. Cảm ơn bạn anh chị ạ. 감사합니다 và 고맙습니다 kết thúc bằng 비읍니다 nên mang lại cảm giác lịch sự và trang trọng. Và mặc dù hai câu này có nghĩa giống nhau, nhưng trong xã hội Hàn Quốc,
감사합니다 được coi là cách diễn đạt lịch sự hơn. Vì vậy, khi nói lời cảm ơn một cách trang trọng với người chưa thân thiết hoặc với người lớn tuổi, có xu hướng hiện nay là sử dụng 감사합니다. 감사해요 và 고마워요. Cảm ơn bạn anh chị. 감사해요 và 고마워요 kết thúc bằng 요 nên mang lại cảm giác lịch sự và thân mật. Hai câu này có ý nghĩa giống nhau, nhưng trong xã hội Hàn Quốc, 고마워요 được sử dụng thường xuyên hơn. 열심히 공부하고 있어요. 열심히 공부하고 있어요. Mình em đang chăm chỉ học. Tức là mình em đang học tiếng Hàn chăm chỉ. Khi phát âm chữ y thì các bạn có thể phát âm là ít cho dễ. 열심히 공부하고 있어요. hoặc 열심히 공부하고 있어요. 모르는 거 있으면 언제든지 물어봐요. 모르는 거 있으면 언제든지 물어봐요. Có gì không biết thì hỏi mình, em, bất cứ lúc nào nhé. Tương tự như câu trước, khi phát âm chữ y thì các bạn có thể phát âm là ít cho dễ. 모르는 거 있으면 언제든지 물어봐요. hoặc 모르는 거 있으면 언제든지 물어봐요. 모르는 거 있으시면 언제든지 물어보세요. 모르는 거 있으시면 언제든지 물어보세요. Có gì không biết thì hỏi mình, em, bất cứ lúc nào nhé. Bất cứ lúc nào ạ. 있으시면 là cách nói kính trọng, tức là kính ngữ của 있으면 và 물어보세요 là cách nói kính trọng, tức là kính ngữ của 물어봐요. Và tương tự như câu trước, khi phát âm chữ y thì các bạn có thể phát âm là ít cho dễ. 모르는 거 있으시면 언제든지 물어보세요. hoặc 모르는 거 있으시면 언제든지 물어보세요. Chúng ta cùng luyện tập nói nhé. 화 씨는 어느 나라 사람이에요? 화 씨는 어느 나라 분이세요? 저는 베트남 사람이에요. 시우 씨는요? 저는 한국 사람입니다. 한국말, 한국어, 잘하네요. 잘하시네요. 감사합니다. 고맙습니다. 감사해요. 고마워요. 열심히 공부하고 있어요. 모르는 거 있으시면 언제든지 물어봐요. 언제든지 물어보세요. 네, 감사합니다. 고맙습니다. 감사해요. 고마워요. Lần này thì có chỗ trống. Các bạn hãy điền từ mà các bạn muốn vào và chúng ta cùng thực hành hội thoại nhé. 은 hoặc 는 어느 나라 사람이에요? 은 hoặc 는 어느 나라 분이세요?
저는 사람이에요. 은 hoặc 는요. 저는 사람입니다. 잘하네요. 잘하시네요. 감사합니다. 고맙습니다. 감사해요. 고마워요. 열심히 공부하고 있어요. 모르는 거 있으시면 언제든지 물어봐요. 언제든지 물어보세요. 네, 감사합니다. 고맙습니다. 감사해요. 고마워요. Bài 2 đến đây là kết thúc. Khi ôn tập, các bạn hãy luyện nói thật nhiều lần nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video của thầy. 감사합니다.